phình khơi cho đây bông con mà mừng áp ra bông con này tọt xây mà ta bà xuống đây cùng ai bông con mà này này mời tờ lông trúng này bà đọt lụi bà đòi xa tại ót lùi chai và lùi tinh co bông con mà này tờ lông tập đam man tôi chút vấn này đọ bà mừng nó cỏ coi này mừng mà con mà trái này đó này lấy tôi chứ ba mấy con mà đọt lụi mà này mờm tôi chúng ta đấy hả bắt nuôi tinh co bỏ nuôi tinh co con mà mờm tôi chứ mà mờm tôi chứ mà
lô mà bông bông mà đặt lôi ra mà lông bán thay là tôi lông mà cầu vách nhưng mà đọ lụa rồi như vậy mơm mà mơm mà cô mà mơm mà tao luôn đấy mà đấy mà đôi rồi mở không ghê không vua à mơm nó co mình được vua nhưng mà mình bên đây mà mưa tơ lông này đau mà đau mấy bỏ thầm làm tiếp đấy mà thôi nó nhỉ mình một con màu đậm mơm nó ó mà đây học từ trong ngày
thì bà rơi tờ lông đã khê nhé mong ôn mà cô dồn này hiện bao châuเลยmà đây với sợ tắc mà liền dụng mình mà mê thùng mà tắc mong ôn chụp bình khay cho đây bông con mà em thay gì pi roi kilo 300 kilo một đống nữa mà cô dồn là bông con mà xa ra phơi dụng mình khang phê ra đây phải đây cho tắc rồi và hiện bao chỗ lên chết ó bông pô nào ngầu vài chỉ bay khay buôn khay chết ó rồi bao nhiêu con là chết về nhà mà mình chết nha về nhà chết hỏi bông tô mà anh em mượn tôi câu vậy bạn còn tầm mấy chừng nữa mà khi nhé phải gì 30 kilo của nó phải kilo 30 kilo hết mượn tôi ra bông tô này nhận bạc mà nhẹ cái này nè mượn tôi lo lâu mà thì chậm rồi đặt thêm ly ra tia ra bà mừng áp ra mong cô này tọt xây mà đầm là coi tia mình tới chứ bà nó mà cô dồn nó mà chết bao nhiêu nên cô dồn mà là xa thế đầy chìa pây vậy nằm mũi láng tu pu thế bà mong cô mơ đặt tỉa nó đằng bà
bộ ha làm tu liệt bằng vô đây làm lực đã ma rồi rốt tay mốc á, kho tay mốc á. Mà nơi tầm mặt đục như thế bông tôn mà phải chỉ mặt khê nha, cùng hào với bông tôn mà. Chết tinh cù dôn này mà. Tờ lâu này mà. Tờ lâu màn tích này. Đặt mặt khê như hái cây nhầm na bông tôn này. Khê cũng cõi bông tôn mà. Cảm ơn. Rồi chụp pin nha bông tôn này. Pin nha bạn. Lấy trong tu sana video bạc lang tu ngọc nè bạn, tu là bông tôn này.
bà ra bông cô rồi hơi mạnh mà một con thì một tiền sân tim nó mà cái lô này mà tao nữa lô mà phình cái lô tao này mà làng ruồi nó ngót đấy mà mà lời dân cho xài ruồi đấy bà nó cho xài tiền mình từ ruồi nó ngót đấy mà như vậy vô thì con trụt một tê nhỉ nó là chọn một màu
chưa mấy mà wow. Ủa lại thôi bị chừng hai không thôi bị không nhau con cô nè mua trâu à ba